thay vì cứ phải đổ đi thức ăn thừa gây lãng phí. Mac cho các chị em một siêu phẩm, máy hàn miệng túi cầm tay mini giúp bảo quản và giữ cho thức ăn được tươi ngon lâu hơn. Thích hợp để hàn kín nhiều dạng túi ni lông như PP, PVC, PE, PET. Đồ ăn đã bóc dở cần hàn lại miệng túi tránh bị ủi, bị côn trùng xâm nhập, hay đồ ăn đóng gói như bim bim, túi bánh. Giúp bảo quản tốt các loại thức ăn để trong tủ lạnh, bảo quản đồ khô hoặc để bao kín các loại đồ dùng khác như phim ảnh, thuốc. Sử dụng nhanh chóng, hiệu quả và tiết kiệm nhiều thời gian, tiền bạc và công sức. Máy hàn miệng túi mini luôn là lựa chọn hàng đầu của các chị em. Nhanh tay đặt hàng ngay hôm nay để nhận được ưu đãi siêu hấp dẫn dịp cuối năm bạn nhé.